14 tháng 1, sau khi trải qua phần tranh luận giữa các bị cáo và luật sư bào chữa, đại diện Viện Kiểm sát quận Cầu Giấy, Hà Nội, đã công bố bản luận tội đối với các bị cáo trong vụ án học sinh trường GateWay tử vong do bị bỏ quên trên xe đưa đón. Hành vi của các bị cáo được thực hiện độc lập. Theo đại diện Viện Kiểm sát, đủ cơ sở kết luận hành vi phạm tội của các bị cáo. Hành vi của 3 bị cáo thực hiện độc lập, không thực hiện trách nhiệm của mình được giao dẫn đến khả năng phát sinh hậu quả và thực tế đã có hậu quả xảy ra khiến cháu L bị bỏ quên dẫn đến tử vong trên xe đưa đón. Trong vụ án này, sáng ngày 6 tháng 8 năm 2019, bị cáo Nguyễn Bích Quy, sinh năm 1964, nhân viên giám sát trên xe của công ty Ngân Hà, không phát hiện cháu L đã ngủ trên xe, không thực hiện nhiệm vụ được giao, kiểm tra lại xe khiến L bị bỏ quên trên xe đưa đón học sinh. Đối với bị cáo Doãn Quý Phiến, sinh năm 1966, lái xe ô tô đưa đón học sinh trường GateWay, bị cáo khai chỉ đảm bảo an toàn tính mạng khi lái xe chứ không có trách nhiệm bàn giao học sinh. Tuy nhiên, bị cáo này thừa nhận đã chủ quan không kiểm tra lại khoang hành khách trong quá trình đưa đón học sinh. Việc kiểm tra khoang ghế phía sau là một trong những biện pháp đảm bảo an toàn cho các học sinh nhưng bị cáo Phiến đã không thực hiện, dẫn tới việc không phát hiện cháu L bị bỏ quên. Nhận định về vai trò của bị cáo Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1990, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường GateWay, trong vụ án, theo đại diện Viện Kiểm sát, đủ cơ sở khẳng định Thủy thiếu trách nhiệm khi thực hiện nhiệm vụ của giáo viên chủ nhiệm. Trách nhiệm của bị cáo là quản lý học sinh nhưng khi điểm danh biết cháu L vắng mặt không lý do đã không thực hiện đúng quy định. Cháu 50 tử vong trong thời gian thuộc trách nhiệm quản lý của bị cáo Thủy, đây là vụ án không có đồng phạm. Theo đó, hành vi các bị cáo thực hiện với lỗi vô ý, đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm. Với các tội danh bị cáo buộc trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án 20 đến 24 tháng tù đối với bị cáo Nguyễn Bích Quy, 15 đến 18 tháng tù đối với bị cáo Doãn Quý Phiến và 12 đến 15 tháng tù đối với Nguyễn Thị Thủy. Sự ra đi của cháu L còn nhiều ẩn khúc, cũng tại bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát về trách nhiệm bồi thường dân sự, gia đình cháu L yêu cầu bị cáo Phiến, bị cáo Quy và công ty Ngân Hà phải bồi thường 1,5 tỷ đồng. Trong đó, số tiền bồi thường của ông Phiến và bà Quy là 1 tỷ đồng. Gia đình bị hại không đòi bồi thường với phía nhà trường và nữ giáo viên chủ nhiệm. Trước đó, tại phần xét hỏi sáng cùng ngày, ông Lê Văn Sơn, bố cháu L, cho rằng bản cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy rất sơ sài, chưa làm rõ trách nhiệm của những người có liên quan. Về sự ra đi của cháu L, ông Sơn cho rằng có nhiều ẩn khúc. Trong quá trình điều tra, gia đình chưa cảm nhận được điều gì sáng tỏ, các tình tiết chưa logic, chưa khớp với nhau, ông Sơn nêu quan điểm. Kể lại về ngày xảy ra vụ việc, ông Sơn cho biết từ thời điểm cháu L được đón tới trường cho đến chiều cùng ngày, gia đình ông không hề nhận được thông tin nào về sự vắng mặt của cháu tại lớp học. Khoảng 16 giờ 45 phút chiều 6 tháng 8, ông nhận được thông tin từ nhà trường là cháu L bị ngất. Cùng thời điểm này, vợ ông nhận được cuộc điện thoại của bà Quy nói cháu 50 đang được cấp cứu tại trường. Về phần dân sự, ông Sơn cho biết đã thỏa thuận với nhà trường và bị cáo Thủy nên không yêu cầu gì. Đối với các bị cáo và người liên quan, nếu có, ông Sơn đề nghị bồi thường trách nhiệm dân sự theo quy định pháp luật. Tuy nhiên, ông Sơn không cung cấp được các chứng từ có liên quan để hội đồng xét xử làm căn cứ bồi thường dân sự cho gia đình mình. Nguyễn Trường,